Có một sự thật mà rất ít người nói ra, đó là phụ nữ ở tuổi U50 không hề nguội lạnh như người ta vẫn nghĩ. Ngược lại, có những khao khát trong họ còn mãnh liệt hơn cả tuổi đôi mươi, nhưng lại được giấu kín sau vẻ ngoài điềm tĩnh, chín chắn và từng trải. Cái tuổi mà xã hội thường gán cho hai chữ ổn định, thực ra lại đang trải qua một trong những giai đoạn phức tạp và nhiều cảm xúc nhất của cuộc đời. Nơi mà bên ngoài họ có thể rất bình thản, rất chín chắn, rất không cần gì nữa, nhưng bên trong lại là những con sóng âm thầm chưa bao giờ ngừng dậy lên. Người ta thường nghĩ rằng khi đã đi qua nửa đời người, phụ nữ sẽ bớt khao khát, bớt mong cầu, bớt nhạy cảm với tình cảm, nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại, họ không hề giảm đi nhu cầu. Họ chỉ thay đổi cách thể hiện, thay đổi cách giấu kín và thay đổi cách chịu đựng mà thôi. Tuổi trẻ của một người phụ nữ thường trôi qua trong sự tất bật của yêu thương và hy sinh. Họ yêu bằng tất cả những gì mình có, tin tưởng vào những điều tốt đẹp, đặt hết niềm tin vào một người đàn ông và một mái ấm mà họ nghĩ sẽ là nơi nương tựa suốt đời. Khi bước vào hôn nhân, họ dần học cách gác lại cái tôi cá nhân, học cách nhường nhịn, học cách sống vì người khác nhiều hơn vì bản thân mình. Họ sinh con nuôi con, chăm sóc gia đình, lo toan từng bữa ăn, từng đồng tiền, từng chi tiết nhỏ nhặt mà đôi khi chính họ cũng không còn nhớ mình đã bắt đầu mệt mỏi từ lúc nào. Những năm tháng đó, nhu cầu của họ không biến mất mà bị đẩy lùi xuống phía sau, bị che lấp bởi trách nhiệm, bởi áp lực, bởi suy nghĩ rằng sau này rồi tính, rằng gia đình là trên hết. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng vận hành theo cách mà con người mong muốn, có những điều tưởng chừng như sẽ tồn tại mãi mãi lại dần phai nhạt theo thời gian. Và điều dễ phai nhạt nhất trong một cuộc hôn nhân dài lại chính là cảm xúc. Không phải ai cũng ngoại tình, không phải ai cũng phản bội, nhưng rất nhiều người vô tình bỏ quên nhau. Người đàn ông dần quen với sự hiện diện của vợ, coi đó là điều hiển nhiên, không còn để ý đến những thay đổi nhỏ, không còn lắng nghe những tâm sự lặt vặt, không còn cố gắng hiểu xem người phụ nữ bên cạnh mình đang nghĩ gì, cần gì. Và người phụ nữ sau nhiều lần nói mà không được đáp lại, sau nhiều lần chờ đợi mà không được quan tâm, cũng dần học cách im lặng. Sự im lặng đó không đến ngay lập tức, nó đến từ từ, từng chút một, giống như một ngọn đèn tắt dần mà không ai nhận ra. Ban đầu họ vẫn còn nói, còn chia sẻ, còn hy vọng. Sau đó họ nói ít hơn, chia sẻ ít hơn, kỳ vọng ít hơn. Và rồi đến một lúc nào đó, họ không còn muốn nói nữa, không còn muốn giải thích nữa, không còn muốn chờ đợi nữa. Bề ngoài, họ trở nên điềm tĩnh hơn, trưởng thành hơn, dễ chịu hơn trong mắt người khác, nhưng thực ra bên trong họ đang khép lại một phần rất quan trọng của chính mình. Ở tuổi U50, phụ nữ bắt đầu nhìn lại cuộc đời mình một cách rõ ràng hơn bao giờ hết. Họ không còn bị cuốn theo những lo toan như trước, con cái dần trưởng thành, trách nhiệm gia đình bớt nặng nề hơn, và cũng chính lúc đó họ có nhiều thời gian hơn để đối diện với chính mình. Và trong những khoảng lặng đó, họ bắt đầu nhận ra những điều mà trước đây họ không có thời gian để nghĩ tới. Rằng mình đã sống vì người khác quá nhiều, rằng mình đã bỏ quên bản thân quá lâu, rằng có những nhu cầu, những cảm xúc của chính mình chưa bao giờ được lấp đầy. Nhu cầu của phụ nữ U50 không còn là những thứ dễ thấy, dễ đo lường, mà là những thứ rất tinh tế, rất sâu sắc. Họ cần được lắng nghe, nhưng không phải là nghe qua loa, mà là lắng nghe thật sự, bằng sự chú ý và sự quan tâm. Họ cần được thấu hiểu, không phải bằng những lời khuyên sáo rỗng, mà bằng sự đồng cảm chân thành. Họ cần được quan tâm, nhưng không phải bằng những hành động lớn lao, mà bằng những điều nhỏ nhặt nhưng đúng lúc, đúng cách. Một tin nhắn hỏi han, một cái nắm tay nhẹ, một ánh mắt trìu mến, đôi khi lại có giá trị hơn rất nhiều so với những thứ vật chất mà người ta vẫn nghĩ là quan trọng. Có một nghịch lý rất lớn ở tuổi này, đó là phụ nữ càng từng trải thì càng khó mở lòng, nhưng một khi đã mở lòng thì lại rất sâu. Họ không dễ tin, không dễ rung động, không dễ bị thuyết phục bởi những điều bề ngoài, nhưng khi có một người đủ tinh tế để chạm vào cảm xúc của họ, thì sự rung động đó lại không hề nhỏ bé. Nó không phải là sự bồng bột của tuổi trẻ, mà là sự bùng nổ của những cảm xúc đã bị dồn nén quá lâu. Và chính vì vậy, nó vừa đẹp, vừa nguy hiểm. Có những người phụ nữ sống cả đời rất đúng mực, chưa từng nghĩ đến việc vượt qua giới hạn, chưa từng để bản thân mình đi sai hướng. Nhưng khi bước vào giai đoạn này, khi mà những khoảng trống cảm xúc ngày càng rõ ràng, khi mà sự cô đơn trở nên quen thuộc đến mức khó chịu, thì chỉ cần một sự xuất hiện đúng lúc cũng có thể làm thay đổi rất nhiều thứ. Người đó không cần phải quá xuất sắc, không cần phải hơn người chồng về mọi mặt, chỉ cần người đó biết lắng nghe, biết quan tâm, biết nhìn họ như một người phụ nữ chứ không phải là một vai trò, thì cũng đủ để khiến họ cảm thấy mình được sống lại. Đó không phải là sự phản bội ngay từ đầu, mà là một quá trình chuyển biến cảm xúc rất chậm, rất âm thầm. Ban đầu chỉ là những cuộc trò chuyện vô hại,
những lần chia sẻ nhẹ nhàng, những câu hỏi quan tâm đơn giản. Sau đó là sự mong chờ, là cảm giác được hiểu, được đồng cảm. Và rồi đến một lúc nào đó, họ nhận ra rằng mình đang cảm thấy vui khi nói chuyện với người đó, đang cảm thấy ấm áp khi được quan tâm, đang cảm thấy trái tim mình rung lên theo cách mà đã rất lâu rồi họ không còn cảm nhận được. Họ sợ, rất sợ. Họ biết điều đó không nên xảy ra. Họ biết mình đang đứng trước một ranh giới rất mong manh. Nhưng đồng thời, họ cũng không thể phủ nhận rằng cảm giác đó là thật, là điều mà họ đã thiếu quá lâu. Và chính sự giằng xé giữa lý trí và cảm xúc đó là thứ khiến họ mệt mỏi nhất. Đàn ông thường chỉ nhìn thấy kết quả mà không nhìn thấy quá trình. Họ chỉ thấy rằng một ngày nào đó người phụ nữ của mình trở nên xa cách, trở nên lạnh nhạt, hoặc tệ hơn là có tình cảm với người khác. Nhưng họ không thấy được rằng trước đó đã có bao nhiêu lần người phụ nữ ấy cố gắng kéo họ lại gần. Đã có bao nhiêu lần họ muốn chia sẻ nhưng không được lắng nghe. Đã có bao nhiêu lần họ cảm thấy cô đơn ngay trong chính ngôi nhà của mình. Nhu cầu của phụ nữ U50 không phải là điều gì quá xa xỉ, nhưng lại rất dễ bị bỏ qua. Họ không cần một cuộc sống hoàn hảo, họ không cần một người đàn ông hoàn hảo, họ chỉ cần một người đủ quan tâm, đủ tinh tế, đủ chân thành. Nhưng chính những điều tưởng chừng như đơn giản đó lại là thứ mà nhiều người không làm được. Và điều đáng buồn nhất là khi người phụ nữ đã quen với việc tự lấp đầy khoảng trống của mình, thì lúc đó mọi sự quan tâm đến sau đều trở nên muộn màng. Họ không còn kỳ vọng, không còn mong đợi, không còn đặt cảm xúc của mình vào người bên cạnh nữa. Họ vẫn sống, vẫn làm tròn trách nhiệm, nhưng bên trong họ đã khác. Họ không còn là người phụ nữ từng chờ đợi bạn, từng hy vọng bạn thay đổi, từng tin rằng mọi thứ có thể tốt hơn. Họ trở nên bình thản, một sự bình thản đáng sợ, bởi vì đó không phải là sự an yên, mà là sự buông bỏ. Khi một người phụ nữ không còn cảm xúc, không còn khao khát, không còn mong đợi, thì mọi thứ thực sự đã kết thúc, dù bề ngoài vẫn còn nguyên vẹn. Cho nên, nếu bạn đang có một người phụ nữ bên cạnh, đặc biệt là ở tuổi U50, đừng vội nghĩ rằng cô ấy không cần gì. Đừng để sự im lặng của cô ấy đánh lừa bạn. Đừng để sự ổn định bên ngoài khiến bạn chủ quan. Hãy nhìn sâu hơn, hãy lắng nghe kỹ hơn, hãy quan tâm thật lòng hơn. Bởi vì có những điều nếu bạn không làm khi còn có thể, thì sau này dù bạn có muốn cũng không còn cơ hội nữa. Cuộc đời không thiếu những người đến sau, nhưng người ở lại từ đầu mới là người đáng trân trọng nhất. Đừng để đến một ngày, khi bạn quay lại nhìn, mới nhận ra rằng người phụ nữ đã đi cùng bạn suốt nửa đời người, thực ra đã rời đi từ rất lâu rồi, chỉ là bạn không nhận ra. Và đến lúc đó, điều còn lại không phải là hối hận, mà là một khoảng trống mà không ai có thể thay thế được. Và rồi đến cuối cùng, sau tất cả những gì đã trải qua, sau những năm tháng hy sinh, chịu đựng, im lặng và khao khát, điều mà phụ nữ U50 thật sự cần, không phải là điều gì quá lớn lao, mà chỉ là một cảm giác rất đơn giản, cảm giác mình vẫn còn được yêu, vẫn còn được trân trọng, vẫn còn là một người phụ nữ đúng nghĩa trong mắt ai đó. Họ không cần quay lại tuổi trẻ, họ không cần bắt đầu lại từ đầu, họ chỉ cần, trong chính cuộc sống hiện tại này, có một người đủ tinh tế để nắm lấy tay họ khi họ mệt mỏi, đủ ấm áp để ôm họ khi họ cô đơn, và đủ chân thành để khiến họ tin rằng tất cả những gì họ đã hy sinh là xứng đáng. Nếu bạn đang có một người phụ nữ như vậy bên cạnh, xin đừng xem đó là điều hiển nhiên. Đừng đợi đến khi cô ấy không còn nói nữa mới bắt đầu lắng nghe. Đừng đợi đến khi cô ấy không còn cần bạn nữa mới bắt đầu quan tâm. Và cũng đừng đợi đến khi có một người khác làm tốt hơn bạn mới giật mình nhận ra mình đã bỏ lỡ điều gì. Bởi vì trên đời này không có người phụ nữ nào tự nhiên mà trở nên lạnh lùng. Chỉ có những người đã từng ấm áp nhưng không được đáp lại đủ lâu nên buộc phải thu mình lại. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến bạn, hãy dành một chút thời gian nhìn lại người phụ nữ bên cạnh mình hôm nay. Có thể cô ấy không nói gì, nhưng ánh mắt sẽ nói thay tất cả. Và nếu bạn còn cơ hội, hãy làm một điều gì đó, dù nhỏ thôi, nhưng thật lòng, trước khi quá muộn. Nếu bạn đồng cảm với những điều này, đừng quên nhấn like, chia sẻ video để nhiều người hơn có thể hiểu và trân trọng người phụ nữ của mình đúng cách. Và hãy để lại một bình luận, chỉ một câu thôi, tôi sẽ quan tâm nhiều hơn. Đôi khi, một sự thay đổi nhỏ hôm nay có thể giữ lại cả một cuộc hôn nhân ngày mai.